Mến chào quý cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thiếu Anh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu bộ chân váy rã toàn áo ghi lê rã cúp ngực như trên Thiếu yêu cầu. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều thiếu sót, rất mong cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Giờ lại một lần nữa rất vui được gặp lại tất cả các cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thiếu Anh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một bộ váy áo ghi lê và chân váy rã 3 tầng như trên Thiếu yêu cầu. Giờ mời tất cả mọi người cùng làm với mình nha. Bây giờ chúng ta cắt phần áo trước vải. Chúng ta gặp lại như thế này. Và đây là biên vải. Và trên đầu vải chúng ta gạch một đường thẳng. Và tiếp đó từ biên vải bạn lấy vào là 2 xăng. Chúng ta gạch một đường thẳng 2 xăng này lại. 2 xăng này gọi là đường giao khuy hoặc là đường đính nút. Thì chúng ta không tính đường 2 xăng này, và bắt đầu chúng ta tính thân áo là từ đường vào 2 xăng này. Các bạn lưu ý nha. Chúng ta tính vào cổ cơ bản là 5.5 xăng. Và tiếp đó chúng ta tính rộng vai là bằng 1/2 của vai, 36 là được 18 xăng. Chúng ta tính xuyên vai là 4 xăng. Và tiếp đó chúng ta tính hạ nách là bằng 1/4 của vòng ngực trừ lên 2 xăng. 1/4 của vòng ngực 84 là được 21 xăng, và trừ lên 2 xăng là chúng ta tính hạ nách còn 19 xăng. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đầu ngực là 25 xăng. Hạ eo là 37 xăng. Và tiếp đó chúng ta tính dài áo là 52 xăng. Và cộng 3 xăng cho lai áo là 55 xăng. Đây là lai áo. Và đây là đường hạ eo. Và đây là đường hạ đầu ngực. Đây là đường hạ nách. Và đây là vai. Chúng ta tính rộng ngực là bằng 1/4 của vòng ngực cộng 2 xăng cử động. 1/4 của vòng ngực 84 là được 21 xăng, và cộng 2 xăng cử động là 23 xăng. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo là bằng 1/4 của vòng eo cộng 3 xăng ly và 1 xăng cử động. 1/4 của vòng eo 72 là được 18 xăng, và cộng 4 xăng là chúng ta có vòng eo là 22 xăng. Và tiếp đó chúng ta tính thùng áo. Các bạn lưu ý, khi các bạn đo dài áo đến đâu là các bạn lấy điểm ở đó là tính thùng áo. Áo này là áo ngắn, vì vậy chúng ta tính thùng áo là bằng 1/4 của vòng bụng cộng 2.5 xăng cử động. 1/4 của vòng bụng 86 là được 21.5 xăng, và cộng 2.5 xăng cử động nữa là 24 xăng. Tiếp đó chúng ta vẽ sườn áo. Và tiếp đó bạn sẽ vạt lai áo lên là 2 xăng. Bạn sẽ vạt lên đến 2/3 của lai áo nha. Và tiếp đó đây là vai cơ bản. Thì bây giờ áo không tay thì từ vai cơ bản bạn vào là 2 xăng, hoặc là bạn đo trên cơ thể để lấy vai áo không tay. Và từ điểm 2 xăng này bạn vẽ thẳng xuống để lấy độ sâu của nách tay. Và từ điểm nách này bạn chia ra lấy 1/3. Và tiếp đó trên đầu vai bạn vẽ cong nhẹ xuống ngay điểm 1/3 này. Và tiếp đó từ điểm 1/3 bạn vẽ cong nhẹ xuống đường sườn. Có nghĩa là phần trên này chúng ta cho cong nhẹ lại, bởi vì cho đoạn ngang ngực này được hài hòa lại chút xíu để cho nó đẹp nha. Và tiếp đó chúng ta tính vào bên là 9.5 xăng.
này là có rẽ phần cúp ngực. Vì vậy từ đầu bên này bạn lưu ý bạn vẽ cong nhẹ bầu đoạn này lại chút xíu nha. Để cho đoạn này cong nhẹ lên một chút xíu để đoạn cúp ngực cho nó đẹp ạ. Và tiếp đó chúng ta mở bên ngực. Thì trước khi mở bên ngực thì từ điểm sườn bạn xuống thêm là 2 cm. Và từ điểm 1/3 này là bạn lấy lên là 1 cm, bạn chia đều ra mỗi bên 1 cm để bạn mở cúp ngực. Và tiếp đó từ điểm nách này bạn lấy ra là 3 cm. Lấy ra 3 cm này là để chúng ta khi ráp lại là giáp với đường trên này, là chúng ta khép cái phần cúp ngực này lại để có một cái độ cúp ngực bung lên cho đẹp nha. Và từ nách chúng ta để xuống thêm 2 cm như thế này là để mở được bung ngực này. Vì vậy chúng ta khép đoạn mở cúp ngực này lại thì vòng nách này sẽ được trả hoàn thiện như thông số nách ban đầu của mình nha. Cho nên vì vậy các bạn đừng lo ạ. Và tiếp đó từ điểm nách này là bạn vẽ cong nhẹ lại. Bạn vẽ cong làm sao nhìn được có hài hòa một chút vòng nách nha. Và tiếp đó chúng ta tính vào cổ là bằng 1/5 của vòng cổ cộng 1 cm. Vòng cổ 36 là được 7.2 cm và cộng 1 cm nữa là chúng ta vào cổ là 8.2 cm. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ. Bạn lưu ý khi bạn xuống cổ là để đầu thước như thế này nha. Và bạn tính xuống cổ là từ 18 đến 19 cm. Đó là xuống cổ tim là vừa với mình, ức ngực của mình. Hoặc là muốn xuống sâu hơn là đến 20 cm thì phụ thuộc vào các bạn. Cổ này là không quá sâu, vì vậy mình xuống cổ cho áo này là 18 cm. Và tiếp đó bạn để thước như thế này. Từ điểm xuống cổ đến điểm vào cổ bạn nối lại. Và đoạn này bạn vẽ cong nhẹ lại một chút. Bạn mở bung cong đoạn cổ này ra một chút để nhìn đường cổ nó không bị quá tức và cho nó được đẹp ạ. Bạn từ đường 2 cm này là bạn lấy vào là 3.5 cm. Và tiếp đó từ đường lai áo bạn lưu ý nha. Bạn tính lên đường ngoài này là 10 cm để lấy độ xiên của V. Và tiếp đó bạn để từ điểm lên 10 cm này đến điểm vào 3.5 cm này là bạn sẽ V. Bạn sẽ V như thế này. Và từ điểm lai này bạn cộng xuống cho mình thêm là 1.5 cm. Và tiếp đó từ cái đường sa vạt lai này bạn mở xuống đây. Có nghĩa là từ đoạn lai bạn cộng thêm là 1.5 cm để nó có độ nhọn lai của áo ghi lê nha. Chúng ta vừa vẽ xong phần thân trước của áo ghi lê, bây giờ chúng ta cắt nha. Chúng ta vừa cắt xong phần thân trước, bây giờ tiếp tục chúng ta cắt thân sau nha. Mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau cho áo nha. Và bạn cũng gập đôi vải lại như thế này. Áo này chúng ta có rẽ sống lưng, vì vậy đoạn này 2 mí vải gập lại nha. Và tiếp đó từ mí vải bạn vào là 2 cm để chúng ta rẽ sống lưng sau cho áo. Và tiếp đó chúng ta rập thân trước lên thân sau. Bạn lưu ý chúng ta đặt thân trước lên thân sau để đường vào 2 cm giao khuy này của thân trước trùng lên với đường 2 cm của thân sau rẽ sống lưng cho thật thẳng ạ. Và tiếp đó đây là vai thân trước, bạn chồm lên 2 cm để lấy vai thân sau. Và tiếp đó chúng ta tính vào cổ cho thân sau là bằng vào cổ thân trước cộng thêm 0.5 cm là chúng ta vào cổ là 8.7 cm. Và tiếp đó đây là vai mà chúng ta đã vào vai không tay rồi, thì bây giờ bạn đo vai thân trước bao nhiêu thì bạn đưa lên để lấy cho bằng với vai thân sau.
Và đây là đường hạ nách, eo. Từ đoạn lai của thân trước bạn để thước thẳng ra để bạn lấy dấu cho áo thân sau. Và chúng ta lấy thân trước ra để tiếp tục chúng ta vẽ thân sau. Đây là lai thân sau, eo của thân sau. Đây là đường hạ nách. Và từ eo này và điểm đây là sống lưng của eo, và bạn giảm vào là 1 cm để chúng ta lướt sống lưng cho đẹp nha. Từ trên đỉnh cổ này là bạn lướt nhẹ xuống. Và điểm ngang ngực này bạn vào là 0,5 cm. Eo 1 cm, điểm ngang ngực là 0,5 cm và xuống lai là chúng ta vào 0,3 cm để chúng ta đi đường sống lưng cho được hài hòa lại để cho đẹp sống lưng sau nha. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ thân sau là 4 cm. Bạn để thước như thế này, từ điểm vào cổ đến điểm xuống cổ bạn gạch như thế này. Và chúng ta về độ cong của cổ. Bạn bung đoạn này ra là 1,2 cm nha. Các bạn lưu ý khi các bạn tính rộng áo của thân sau là các bạn tính từ đường đã giảm sống lưng vào rồi nha. Còn đường ngoài này là chúng ta không tính ạ. Và tiếp đó chúng ta tính rộng ngực cho thân sau là bằng rộng ngực của thân trước giảm lại 1 cm là 22 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo cho thân sau là bằng rộng eo của thân trước giảm lại 1 cm là 21 cm. Và tiếp đó chúng ta tính thùng áo của thân sau là bằng thùng áo của thân trước giảm lại 1 cm là 23 cm. Và chúng ta vẽ sườn áo. Và đây là đường hạ nách của thân sau. Chúng ta xuống thêm 2 cm để chúng ta lấy đầu bên của thân sau. Chúng ta tính thân áo là từ đường giảm sống lưng này rồi, còn chúng ta tính bên là chúng ta tính bên đường thẳng này để cho chúng ta có được bên thẳng nha. Và chúng ta vào bên cho thân sau là 10,5 cm. Về tiếp đó đây là sườn áo của thân sau, bạn lấy vào là 6 cm để chúng ta lấy độ cong của nách tay sau. Và từ điểm vai của nách không tay này bạn gạch xuống như thế này. Và tiếp đó đoạn nách này là bạn chia ra lấy 1/3. Sau đó đoạn trên này bạn cũng vẽ cong nhẹ lại giống như thân trước để cho được ngang ngực này nó được hài hòa, để nó có độ cong của vòng nách cho đẹp nha. Chúng ta vừa vẽ xong thân sau, bây giờ chúng ta cắt nha. Là đây chúng ta vừa cắt xong thân sau, chúng ta để thau qua một bên nha. Và đây là thân trước, bây giờ chúng ta rã phần cúp ngực này ra. Và tiếp đó khi các bạn cắt thì các bạn cắt rập giấy ra như thế này. Sau đó các bạn đặt giấy lên trên vải và các bạn cắt. Khi các bạn cắt là các bạn để như thế này. Đây, để khoảng trống của đoạn này ra là khoảng 2 cm, của đoạn ngực này ra nè, khoảng 2 cm các bạn đặt như thế này. Và sau đó các bạn vẽ để các bạn cộng đường may
của đường ngực này là 1 cm. Đây là độ ngực này, đây cũng cộng là 1 cm. Bạn để canh ra như thế này. Khi bạn cắt là bạn lưu ý, bạn lượt lại đường đầu đỉnh ngực, lượt lại đường eo, và sau đó khi bạn may lại là đường eo trùng lên với đường eo và đường đầu đỉnh ngực trùng lên với đường đầu đỉnh ngực để cho được chuẩn phông áo nha. Đó. Và các bạn để lên như thế này, thì sau đó các bạn vẽ đều hết. Rồi khi các bạn cắt là đoạn này chừa ra 2 cm, làm bên này chừa 1 cm và bên này chừa 1 cm. Và vòng nách cắt chừa đường may là 0,5 cm. Vai là 1 cm. Cổ là 0,5 cm. Và đường từ cổ xuống đường đinh đến lai thì bạn cũng chừa là 0,5 cm. Và đường sườn bạn chừa ra là 2 cm. Và lai mình đã chừa rồi, vì vậy chúng ta không chừa nữa nha. Và đây là thân sau, thì các bạn chừa đường may đường sống lưng này là 1,5 cm cho đường may sống lưng, và cổ 0,5 cm, và vai là 1,5 cm cộng thêm 1,5 cm để đường may. Vòng nách là 0,5 cm và đường sườn là bạn cộng 2 cm. Đó. Mình có ghi rõ hết, hy vọng là các bạn lưu ý nha. Thật sự ra video của mình hơi dài, vì vậy cho nên khi mình cắt là bởi vì mình muốn chia sẻ cho nó tỉ mỉ một chút để các bạn nắm bắt cho dễ. Mong các bạn thông cảm. Thường áo ghi lê là chúng ta cắt phần thân trước là 2 lớp, lớp trong và lớp ngoài cho nó đẹp. Có nghĩa là khi bạn rã bạn cắt như thế này, bạn cắt trên keo là 2 lớp, phần này là 2 lớp, phần này là 2 lớp. Sau đó khi bạn may lại và phần nào là lớp ngoài là bạn để lớp ngoài, bạn đánh dấu. Sau đó lớp trong, lớp lót, có nghĩa thay vì bạn cắt nẹp nhưng mà mình không cắt nẹp. Đây mình ví dụ cắt miếng nẹp của thân sau cho các bạn xem nha. Có nghĩa là khi bạn đặt trên vải xong, bạn chừa đường may ra như thế này, bạn vẽ dấu đây là đường may, thì khi bạn cắt nẹp thân sau là bạn cắt từ ngay cái điểm này, còn đường may này là khi bạn ráp lại là không tính nha. Có nghĩa là thân sau mình cắt tròn như thế này thôi. Bạn từ đây vai bạn xuống khoảng chừng 4 cm, từ điểm cổ là bạn xuống khoảng chừng 12 cm. Sau đó bạn vẽ cong lại như thế này. Đây, bạn vẽ cong lại như thế này và bạn, bởi vì chúng ta cắt cong như thế này là khi chúng ta cử động phần thân sau là đoạn này nó không làm cho mình bị tức thân sau. Mình giải thích một chút nha. Bạn may vai lại, bạn may xong hết vòng nách, có nghĩa là vòng nách bạn may lại, bạn may vô trong thân, bạn may hết vào. Tiếp đó bạn dỡ cái phần trong nè, bạn nắm cái phần thân trước, bạn luồn ra, bạn kéo ra của thân sau, là có nghĩa là khi mình lộn lại là vai của thân trước và thân sau bị giấu đi đường may thì nó rất là đẹp nha. Đó là cái cách may. Không biết là mình truyền đạt lại các bạn có hiểu hay không, hy vọng là các bạn hiểu. Mình thì khi hay may đầm, tất cả các đầm dạ hội hoặc là những cái đầm mà vai nhuyễn thì mình hay luồn như vậy để giấu được đường may bên trong và sạch luôn cả vai trong và vai ngoài. Đó là cách may nha. Và tiếp đó mình chia sẻ với các bạn cái cách mà chia khuy. Không biết là nếu mà các bạn nào đã biết rồi thì các bạn bỏ qua nha. Những trong video của mình chia sẻ là bởi vì mình cứ luôn sợ những bạn không nắm bắt hết, vì vậy mình chia sẻ hơi bị dài dòng một chút. Còn nếu mà các bạn đã từng biết rồi, các bạn đã may qua giỏi rồi thì các bạn bỏ qua giúp mình nha. Còn cách chia khuy thì bây giờ đây là điểm đỉnh cổ nè, thì bạn chia một khuy ở đây, bạn lấy một khuy ở ngực nè, thì bạn để thước như thế này. Đây, bạn chia ra cho mình là một khuy ở đây. Bạn chia khuy như thế nào thì bạn vẫn lấy một khuy ngay cái điểm ngang ngực này giúp mình. Bởi vì chúng ta mặc áo ôm lên thì ngay cái điểm này nó sẽ không bị bung ngực. Các bạn lưu ý nha. Và tiếp đó từ điểm này thì ở dưới cùng bạn cũng lấy ra một khuy.
phải có một quy để chúng ta cẩn thận khi mặc vào nó không bị bung ngực ạ. Đây là cách chia khuy. Giờ mời tất cả các bạn cùng mình tiếp tục cắt chân váy nha. Chân váy này chúng ta chia ra làm 3 phần, nhưng 3 phần khác nhau, không có giống nhau ạ. Bởi vì phần trên là ngắn, sau đó phần giữa là dài hơn một chút, và sau đó phần cuối cùng là dài hơn thêm nữa. Vì vậy các bạn lưu ý nha, theo dõi cho hết video để nắm bắt công thức cho dễ ạ. Là váy này là chúng ta dài lưng rồi là 4 cm. Vì vậy chúng ta tính dài váy là 90 cm và trừ ra 4 cm là còn 86 cm. Thì 86 cm bạn chia ra đoạn phần trên là 22 cm, có nghĩa là vừa qua khỏi mông một chút là đường rã nha. Vì vậy phần trên là chúng ta tính 22 cm. Và chúng ta gạch một đường thẳng trên đầu vải. Và tiếp đó chúng ta tính phần thân trên của váy là 22 cm. Chúng ta tính lưng là bằng 1/4 của vòng lưng. Và tiếp đó từ điểm đầu lưng này bạn lấy xuống là 20 cm để chúng ta tính rộng mông, đoạn mông nở nhất. Và tiếp đó chúng ta tính rộng mông là bằng 1/4 của vòng mông cộng 5 cm cử động. Vòng mông 86, 1/4 là được 21,5 cm và cộng thêm 5 cm nữa là 26,5 cm. Và tiếp đó bạn để đoạn lưng và đoạn mông bạn vẽ như thế này. Và tiếp đó từ cái đoạn sườn này chúng ta lấy lên là 1,5 cm để chúng ta sa vạt nhẹ lên để cho không bị nhọn đoạn sườn ạ. Bạn lấy lên như thế này. Và đây là phần lưng. Chúng ta cắt nha. Và đây là chỉ một mảnh thân trước. Sau đó bạn rập thêm một miếng này nữa, là miếng này có nghĩa là nhân đôi. Có nghĩa là nhân đôi. Đây là 2 mảnh nha. Tiếp đó bạn rập lên như thế này, thêm một mảnh nữa. Thân trước và thân sau. Đây, chúng ta vừa xong phần thân trên và tiếp tục chúng ta cắt phần thân giữa. Từ đoạn giữa thì bạn nối lại như thế này. Có nghĩa là phần trên này là 22 cm và đoạn giữa này bạn cộng đoạn dài thêm là 6 cm nữa, là đoạn giữa này là 28 cm. Đây là đoạn dài này. Là 28 cm. Tiếp đó bạn gạch một đường thẳng. Và sau đó bạn đặt lên. Bạn lưu ý cho trùng thật thẳng lại với cái đường sóng vải này nha. Và bạn đánh sườn của thân phần trên. Sau đó bạn cộng ra thêm 10 cm. Và từ điểm 10 cm này là bạn vẽ thẳng xuống. Như thế này. Và tiếp đó chúng ta tính lấy chiều dài là 28 cm. Phần giữa này chúng ta không cần phải sa vạt cong lên, bởi vì phần trên này cong là bởi vì phần lưng này nó nhỏ hơn, vì vậy chúng ta còn sa vạt lên. Phần giữa này chúng ta cắt thẳng nha. Đây là khi chúng ta ráp lại. Và sau đó bạn cắt mảnh này là 2 mảnh, bạn nhân đôi lên nha. Bạn nhân đôi có nghĩa là nhân lên thêm 2. Và tiếp đó đây là phần cuối cùng, thì bạn lấy thông số phần thân trên là 22,
cộng thêm 6 xăng là phần giữa là 28, và phần dưới bạn cộng thêm 8 xăng, có nghĩa mỗi tầng bạn cộng thêm, cứ thêm lên, thêm nấc lên là 2 xăng. Phần dưới bạn cộng thêm 8 xăng là 36 xăng. Thì đoạn này là chúng ta lấy 36 xăng. Và tiếp đó chúng ta lấy dài là 36 xăng. Vậy chúng ta gạch ra như thế này. Và tiếp đó bạn để thân giữa này lên, đoạn cho nó song song với lại đường sống này thì bạn gạch dấu. Phần thân trên bạn cộng ra là 10 xăng, thì phần thân dưới bạn cộng thêm là 12 xăng. Có nghĩa là đoạn này là 10 xăng và đoạn này là 12 xăng. Và tiếp đó từ điểm đoạn 12 xăng này bạn gạch thẳng như thế này. Chúng ta cắt nha. Và đây các bạn, mảnh này các bạn cũng nhân đôi lên giống y như đây. Giống như phần trên này là chúng ta nhân đôi. Có nghĩa là các bạn cắt hai mảnh như thế này và chúng ta cũng cắt hai mảnh như thế này, giống y như phần trên là mình đã cắt hai mảnh như thế này. Mình ví dụ cho bạn là phần trên như thế này thì phần giữa bạn cũng cắt thêm một mảnh như thế này nữa, là giống y như đây là hai mảnh. Khi bạn may thì phần trên này là bạn nhúng. Mình mới vừa ví dụ phần này cho các bạn xem là độ nhúng như thế này, và phần dưới này thì bạn cũng nhúng lại và bạn may giống phần trên này. Đây mình cũng nhúng lại như thế này và bạn may nối lại với đường này. Nhưng bạn lưu ý công thức của mình là chưa có đường may nha, là đường may lưng là bạn cộng 1 xăng, cộng 1 xăng đường may, và đường sườn bạn cũng cộng 1 xăng. Tất cả là bạn cộng 1 xăng hết, ngay cả đường và ngay cả đường rã này bạn cũng cộng 1 xăng nè nha, 1 xăng. Và đường lai bạn cũng cộng 1 xăng, hai đoạn này cộng 1 xăng, tất cả là đều có đường may 1 xăng hết. Bạn lưu ý nha. Có nghĩa ren là các bạn may phần trên này là đây là phần ren y như trong mẫu nha. Và sau đó bạn may dây kéo thì bạn may vào dây kéo bên hông nha, để cho cái phần độ nhúng này nó không có bị nối ở chính giữa, đó sẽ giảm cái độ đẹp đi. Vì vậy bạn vào dây kéo bên hông và bạn tính bằng số lưng của mình. Sau đó ở phần trên này bạn may bảng lưng con là bằng số đo lưng của mình. Và mình cũng chia sẻ trước, bạn vẽ túi thì từ đường eo bạn lấy xuống cho mình là áo này là áo ngắn, bạn lấy xuống cho mình là 5 xăng. Từ ở trước này là 5 xăng, nhưng ở phía sau này bạn giảm lại 0,5 xăng. Có nghĩa từ đoạn sườn này bạn xuống là 4,5 xăng và đoạn đầu này bạn xuống là 5 xăng. Mình ví dụ nha. Từ đường rã cúp bạn ra để lấy miệng túi đầu tiên là từ 2,5 xăng, và sau đó bạn lấy rộng túi là 10 xăng. Bạn lấy vào như thế này. Và túi này là túi giả nha. Đây là bạn cắt miếng keo, bạn ép lên miếng vải như thế này và bạn gập đôi lại. Sau đó bạn lấy túi lên là 2 xăng. Bạn lấy túi này là túi cơi và túi giả. Từ miệng túi này bạn gạch xuống 2 xăng như thế này. Đây là mẫu túi 2 xăng đúng không ạ? Thì sau đó bạn mới cơ từ cái miệng túi này qua miệng túi này, bạn mới may một đường ở đây. Và may đó xong bạn ủi bật lên như thế này. Đây bạn bật lên như thế này là đây là chúng ta mẫu túi giả nè. Và mình cũng giải thích tại sao mà đoạn này mình xuống thấp hơn và đoạn ở ngoài này mình xuống sâu hơn, là khi chúng ta mặc lên là độ vai nó xiên
Khi độ vai nó xiên lên thì nó điều chỉnh được cái miệng túi là cho nó thẳng nha. Mình mới vừa hoàn thành xong mẫu như trên. Hy vọng các bạn yêu mến kênh của mình. Xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn rất nhiều và chúc tất cả mọi người luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.